Lâm Canh Tân tạt nước lạnh vào fan cặp đôi của Dữ Phượng Hành. Ngày 11 tháng 4, Lâm Canh Tân bất ngờ trở thành cái tên chiếm top đầu bảng xu hướng tìm kiếm của nền tảng mạng xã hội Weibo. Hôm qua, khán giả vẫn đang háo hức với cặp đôi Lâm Canh Tân Triệu Lệ Dĩnh của Dữ Phượng Hành. Mọi người rất phấn khích khi cả hai diễn viên đều chia sẻ lại đoạn video Lâm Canh Tân trong tạo hình thần quân hành chỉ hát karaoke bài hát Cô Gái. Thú vị hơn, đoạn video do Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ trên Weibo cá nhân còn xuất hiện giọng cười đầy sảng khoái của nữ diễn viên. Lâm Canh Tân không quên nhắc cô đóng cửa lại. Chưa kịp đắm chìm trong mật ngọt của Tân Dĩnh phu phụ thì hôm nay blogger đã vội khiến người hâm mộ mất hứng với loạt ảnh hẹn hò ngọt ngào giữa nam diễn viên và bạn gái Sử Nhuệ Y kém anh 11 tuổi. Theo số đông khán giả, hình ảnh này không làm ảnh hưởng đến việc anh quảng bá Dữ Phượng Hành cùng Triệu Lệ Dĩnh. Song, rất nhiều người hâm mộ cặp đôi Thẩm Ly Triệu Lệ Dĩnh và Hành chỉ Lâm Canh Tân cảm thấy mất vui trước sự cố này. Dữ Phượng Hành vẫn trong giai đoạn phát hành theo lịch chiếu cố định và liên tục trở thành tâm điểm gây chú ý. Hai diễn viên chính thường xuyên tương tác qua lại trên Weibo góp phần tạo thêm sức hút và mức độ thảo luận cho tác phẩm. Hoàn toàn có thể khẳng định sự thành công của Dữ Phượng Hành gắn liền với màn tương tác 10 điểm không có nhưng giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Thậm chí, bất cứ ai là người xem mới không phải fan của cặp đôi còn mong ước cả hai sẽ phim giả tình thật, do đó họ không khỏi hụt hẫng, nuối tiếc khi thấy hình ảnh của Lâm Canh Tân và bạn gái ngoài đời thực. Theo dõi Lâm Canh Tân nhiều năm, hẳn phần lớn khán giả đều biết đến độ đào hoa của anh chàng. Ra mắt làng giải trí hơn 10 năm, thập tứ AK trong bộ Kinh Tâm từng xuất hiện các tin tức tình cảm với không ít các bóng hồng của showbiz. Tuy nhiên, mặc dù đào hoa là vậy nhưng Lâm Canh Tân luôn chia tay các mối tình trong êm đẹp và chưa từng với phải những ồn ào tình ái không đáng có. Về bạn gái hiện tại của Lâm Canh Tân, Sử Nhuệ Y là ca sĩ người Trung Quốc, sinh năm 1999, tốt nghiệp Học viện Nghệ thuật Nam Kinh. Cô nàng sở hữu diện mạo xinh đẹp cá tính và vóc dáng cao ráo, quyến rũ, được mệnh danh là Hoa Khôi Nam Nghệ. Cô từng tham gia chương trình sáng tạo doanh của Tenon năm 2020. Ngoài ra, Sử Nhuệ Y còn từng góp mặt trong phim Giữa Cơn Bão Tuyết, vai Đại Hắc, và từng thiếu niên, vai Lâm Tinh Nghiên. Tháng 10 năm 2023, Sử Nhuệ Y và Lâm Canh Tân bị bắt gặp hẹn hò trong khi hai người cùng nhau đi dạo, ăn uống rất vui vẻ mặc dù không rõ cơ duyên nào đưa cặp đôi đến với nhau. Việc đẩy thuyền cặp đôi diễn viên trong một bộ phim chứng tỏ họ được khán giả yêu mến và tương tác ăn ý đến mức chân thật hơn vàng. Trước đó, một người hâm mộ của Lâm Canh Tân còn bày tỏ rằng mong anh sẽ cố gắng hạn chế để lộ hình ảnh riêng tư để tránh ảnh hưởng đến tâm trạng xem phim của khán giả. Cũng trong ngày chiếu tập cuối của bộ phim, Lâm Canh Tân đăng dòng trạng thái dài trên Weibo cá nhân để nói lời tạm biệt và cảm ơn gửi đến tất cả mọi người. Người hâm mộ cặp đôi Dĩnh Tân tiếp tục tràn vào xả giận khi nhận thấy nam diễn viên có vẻ quá khánh sáo, lạnh nhạt với bạn diễn hơn trước. Lâm Canh Tân nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, tạm hiểu như sau: cảm ơn Triệu lão sư, trong quá trình quay phim đã cho tôi sự tự tin rất lớn. Dáng vẻ nhỏ nhắn nhưng lúc nào cô cũng tràn ngập năng lượng, điểm này khiến người ta rất đỗi khâm phục. Được hợp tác với cô là niềm vinh hạnh của tôi. Trong số các bình luận đáng chú ý, một fan lên tiếng: thật ra, chúng tôi tức giận không phải do anh có bạn gái hay không, tôi thấy chẳng sao cả. Điều chúng tôi quan tâm ở đây chính là anh rõ ràng đã có bạn gái còn cố tình đưa ra những phát ngôn gây hiểu lầm, tự anh biên, để rồi bây giờ phim chưa kết thúc đã để lộ chuyện tình cảm cá nhân. Hôm nay còn có show của dàn diễn viên và tập cuối, anh không thể gắng nhịn thêm mấy ngày nữa hay sao? Làm như vậy có ổn với bộ phim, với khán giả hay không? Trước ồn ào này, khán giả chia làm hai luồng quan điểm hoàn toàn trái ngược, người cảm thấy rất bình thường, người cảm thấy khó chịu, không hài lòng với nam diễn viên.
Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã trở thành đôi bạn rất thân thiết kể từ sau khi hợp tác chính trong phim cổ trang Sở Kiều truyện cũng như một số dự án quảng cáo khác. Fan lâu năm dễ dàng nhận ra tình cảm đặc biệt giữa hai diễn viên và đủ tỉnh táo để biết rằng họ hoàn toàn không có khả năng phim giả tình thật. Việc hình ảnh hẹn hò đời thường của Lâm Canh Tân còn có nhiều người cho là động thái ác ý khi nam diễn viên như trở lại thời kỳ đỉnh cao, được săn đón mạnh mẽ. Dẫu vậy, vẫn có nhiều khán giả bất bình trước thái độ tự xây, tự hủy CP của Lâm Canh Tân. Họ cho rằng anh thiếu trách nhiệm, không tôn trọng tâm huyết của Triệu Lệ Dĩnh dành cho Dữ Phượng Hành, ít nhiều làm ảnh hưởng đến tác phẩm đáng xem này. Tin 02, Dữ Phượng Hành, tập 5, 6, Triệu Lệ Dĩnh chủ động tỏ tình rồi, đá, Lâm Canh Tân trong một nốt nhạc, nối tiếp những diễn biến hấp dẫn từ những tập trước. Tập 5 và 6 của Dữ Phượng Hành xoay quanh câu chuyện giải quyết nút thắt của Cố Nhị công tử cùng Hoa Yêu Tiểu Hà và nương tử của chàng. Sau khi trở về từ phủ Cố Nhị công tử, nhà của Hành Vân bị tay sai của Cố Đại công tử tập kích. Nhờ vào trận yểm mà Hành Vân bày sẵn từ trước đó, kẻ địch không thể nào sát hại chàng. Tuy nhiên, trận yểm có tính hung này lại ảnh hưởng trực tiếp tới Thẩm Ly, khiến nàng rơi vào ác mộng tới chảy máu mắt. Thấy Thẩm Ly gặp ác mộng chảy cả máu mắt trong trận yểm hung, Hành Vân dịu dàng lau cho nàng, đồng thời cũng không để cô tiếp tục nhìn những cảnh tượng dơ bẩn. Biết Hành Vân là kẻ khó đối phó, lại không muốn xảy ra bất cứ sơ suất nào, tay sai của Cố Đại công tử nấp bên ngoài phóng hỏa hòng thiêu rụi nhân chứng lẫn vật chứng. Thấy vậy, Thẩm Ly bèn sử dụng pháp lực hòng cứu lấy trận yểm cũng như ngăn cản kẻ địch, khiến Linh Tôn phát hiện ra vị trí của nàng. Để giải quyết tận gốc vấn đề, Thẩm Ly đưa Hành Vân tới phủ Cố Nhị công tử. Tại đây, nàng phát hiện trong vườn nhà Cố Nhị công tử, ngoài Hoa Yêu Tiểu Hà, còn có rất nhiều yêu linh chưa thành hình. Hành Vân đưa tay ra và nói, nếu Thẩm Ly sợ, chàng có thể dắt nàng đi, khiến nàng cảm động tới mức tỏ tình, ngươi nghe cho kỹ, ta có việc này muốn báo cho ngươi đây. Dường như ta thích ngươi rồi. Dẫu có là tỏ tình thì Thẩm Ly vẫn phải giữ vững phong thái, bá đạo của mình. Thẩm Ly tỏ tình với Hành Vân, đáp lại lời tỏ tình có phần đường đột này. Hành Vân chỉ trả lời rất ngắn gọn, biết rồi, chọc cho Thẩm Ly vừa tức giận, vừa chẳng hiểu rốt cuộc chàng đang nghĩ gì. Khi tiến vào phủ, Thẩm Ly và Hành Vân phát hiện Tiểu Hà đã nhập ma. Hóa ra, Cố Nhị công tử có một thê tử quá cố. Để hồi sinh thê tử, hắn muốn dùng mạng của Tiểu Hà đổi lấy mạng người đầu ấp tay gối với mình. Yêu quá hóa hận, Tiểu Hà nhập ma, muốn giết toàn bộ người trong phủ Cố Nhị công tử, nhưng Thẩm Ly kịp thời ngăn chặn được. Trong lúc sơ suất, Tiểu Hà chạy trốn, còn Hành Vân bị oán linh cắn, dẫn đến thương tổn lớn. Tiểu Hà oán hận Cố Nhị công tử nên đã nhập ma. Vào lúc tìm kiếm Tiểu Hà, Mạc Phương vội vã tới nhân gian truyền tin linh giới đang chuẩn bị tới bắt Thẩm Ly. Nàng nhờ Mạc Phương giữ chân đoàn người trong nửa ngày để nàng có thể thu xếp cục diện rối rắm ở phủ Cố Nhị công tử. Dựa vào lời gợi ý của Hành Vân, Thẩm Ly tìm thấy Tiểu Hà đang trốn trong hồ hoa sen. Hoa Yêu khẩn thiết xin Thẩm Ly cho mình được gặp Cố Nhị công tử thêm một lần nữa, xem thê tử của chàng là người như thế nào. Trong lần gặp này, Tiểu Hà hy sinh thân mình để hồi sinh vị thê tử kia. Điều này hoàn toàn nằm trong dự liệu của Cố Nhị công tử. Cho tới cuối cùng, Tiểu Hà vẫn quyết định hy sinh thân mình để cứu thê tử cho Cố Nhị công tử. Sau khi giải quyết xong chuyện của Tiểu Hà cũng là lúc vết thương oán linh gây ra trở nặng, làm Hành Vân dở sống dở chết. Thẩm Ly muốn cứu mạng chàng, nhưng lại không am hiểu y thuật nên chỉ có thể tìm một địa tiên biết chữa bệnh tới khám cho chàng. Ngay vào lúc địa tiên tới cứu Hành Vân, người của linh giới cũng xuất hiện, dùng chàng khống chế Thẩm Ly. Nội dung chú thích ảnh, nhưng chàng vẫn kịp dùng mũi tên thay châm cài lên tóc nàng. Ban đầu, Thẩm Ly nhất quyết không chịu quay về kết hôn với người mình không yêu, nhưng lại thấy bản thân mình không địch nổi vạn quân, cũng chẳng cứu nổi Hành Vân,
vậy nên nàng chỉ có thể dùng nụ hôn để truyền tu vi cho chàng. Nàng nói, mình thật sự thích Hành Vân, chỉ có điều nàng bị ép kết hôn, không thể tiếp tục sống bên chàng. Thẩm Ly dùng nụ hôn để truyền tu vi cho Hành Vân, mong chàng có thể sống lâu hơn. Thẩm Ly dùng trận cấm để bảo vệ lấy mình lẫn Hành Vân, nói xong, Thẩm Ly lập tức rời đi, không nhìn thấy cánh tay Hành Vân đang đưa ra như muốn níu lấy nàng. Thẩm Ly tạm biệt Hành Chỉ trước lúc ra đi, chuyển thể từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của tác giả Cửu Lộ Phi Hương, Giữ Phượng Hành xoay quanh câu chuyện tình yêu bi hài giữa Thẩm Ly và Hành Vân. Hành Vân vốn là thiên quân Hành Chỉ, sau trận chiến rất nhiều năm về trước, chàng đột nhiên rời bỏ thiên giới, mai danh ẩn tích, cho đến khi nàng, gà mái, xuất hiện, khuấy động cuộc sống của chàng.